Hi, welcome. Afternoon, teacher. Okay, good afternoon, Ian. How was your test today? It's quite it was difficult. Oh, it was difficult, but did you do it well? Did you do it well? A little. A little. You're not confident about your test, really? Yes. Okay. Because because the question were too difficult, or because you didn't study enough? Which one? Both. But I didn't study hard before the exam. you didn't study hard before the exam, but like I heard that you told me you need to study all day. You did study all day to prepare for the exam. Like that's what I heard. Because on this day I have a lesson on this day. I don't study by myself. Okay, I see. Wow. So like is it an important subject or is not important? English in the first year I only study English. In the So first year, you only study English. Okay. Right. So the English you're studying in your university compared to the English you're studying with me, which one is more difficult? at my university is Okay. difficult, very Right. difficult. Very difficult because it talks about economic or something because it talks about economic, right? No, English IELTS. Oh, you study IELTS at your university? Really? Yes. After the first year, all of us will get 6.5. Oh, okay. But So like, I think I can get this. oh, okay. You think you can't get this? I think like you have to consider that IELTS has 4 skills, right? Reading, listening, writing, and speaking. So I think that you're having trouble with speaking and writing, but with listening and reading, you have better scores. Is that right? No. Okay, so what is the truth? Which skills are you are you have which skills do you have more advantages? Which skills you have less advantages? I I I am not confident in 4 skills. Really, you don't have any confidence in them. Yes. My classmate is very are very good, and I am not confident. You're not confident. Don't worry because you're communicating with me in English. It shows that you are trying your best to improve. That is a good thing. That is a good thing. And I see that you are quite good at listening as well. You're quite good at listening. Sometimes when the listening gets too difficult, you might get some wrong answers. But for anything like reading, listening, you're doing quite well. So don't be scared. Don't be scared. You may not get a 6.5, but because you have never tried the IELTS test before, right? You have never tried the IELTS test. Okay. Yes. So actually the IELTS test have some kind of tricks and tips to do it. The IELTS test have tricks and tips to get high score, but you need to know, you need to, how do you say? You need to take the IELTS test first in order to understand how it works. And that is when you get your experience and learn from it. Right. Yes. Okay. I understand that it's quite difficult for you to study English in your neighborhood, right? From where you're from, is not a good environment where English is it's not a good environment where English is the first, like, I don't know how to say it in English. Cô cũng không biết nói tiếng Anh sao nữa, nhưng mà ý là cô cũng hiểu là ở cái khu vực của mình thì không có phát triển lắm về cái việc học tiếng Anh, đúng không nhỉ? Đó, ngay từ đầu Yes. khóa mà mẹ của Yến, Yến cũng nói rồi. Cho nên đây có thể sẽ là một cái bất lợi cho mình so với các bạn học ở Hà Nội, right? Like students in Hanoi are like get more chances to study English, like get more chances to study English, and that is why you need to try harder. You need to try harder. Right. Yes. Don't Uh, worry.
You can ask me anything if you need help. Yes. Thank you. Don't worry. Okay, do you want to say anything? No. No, okay, right. Okay, so that is why now I know that why you know so many good vocabularies because you're studying. I see. Right. So this is good too. This is good too because what you're learning here can be quite easy, but it makes sure that you remember what you need to do to prepare for the IELTS test, right? Okay. Just make sure to concentrate on the lesson and remember everything I say. Oh wow, what happened to my PowerPoint? Okay, I'm so sorry something is happening to my PowerPoint. Okay, can you see the screen though? Yes. Okay, thank you. Right, something is happening to my PowerPoint and I don't like it. Right, okay, so I have 3 words on the screen. They are very easy for you, huh? Right, please pronounce them for me first. Gain. Gain, ok, cái này nó hơi có âm E trong đó một chút xíu nha. Gain. Gain. Âm N thì nó A, âm N ngay cuối họng nữa. Gain. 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 Okay, good job. The second word. Foreign. Foreign, good. Next. Languages. Language. Okay, only one language. Okay, language. Okay, so how about the word gain? What does it mean? Đạt được. Đạt được, ok, đạt được. Hoặc nếu mà trong trường hợp là mình tăng cân đây thì gain weight tức là nhận về, đúng không? Nhận về là tăng thêm cân đó. Rồi, foreign, cái này dễ quá ha. Foreign, cái này là ngoại quốc. Được chưa? Foreign là ngoại quốc. Còn language là mình biết rồi. Right, how do you read the first word? Program. That's right, the first stress, program. Program. Second word. Abroad. Abroad. Okay, try to make the R sound longer a little bit more. Abroad. Abroad. Đúng rồi, cái âm O là dài hơn một chút xíu nữa như vậy mới hay. Right, so program ở đây là chương trình. Và chương trình thì có thể là chương trình mình xem trên TV hoặc là chương trình tổ chức sự kiện gì đó, đúng không? Đó là program. Còn abroad, what does abroad mean? Nước ngoài. Abroad này nó mang nghĩa là kiểu như là đi ra ngoại quốc, được chưa? Đi ra nước ngoài. Abroad này là đi ra nước ngoài, nó đầy đủ hơn là mỗi chữ nước ngoài không thôi. Nếu mà mỗi chữ nước ngoài không thì nó sẽ lại ra cái chữ foreign hồi nãy mình vừa mới học á. Yes. Right. Okay, so we have 2 phrases here. Stay in touch and stay safe. Stay in touch, can you say it? Stay in touch. Ở cái này là touch. Stay in touch. Stay in touch. Âm ở mà mình không cần phải tròn miệng lại làm gì đâu Yến, mình cứ để miệng bình thường thôi. Stay in touch. Stay in touch. Đúng rồi, ok, thank you. Đó là stay in touch. Stay in touch meaning to stay connected. Or you can say it in Vietnamese, giữ liên lạc, right? Giữ liên lạc. Okay. Stay safe. Stay safe. A term used as a friendly farewell, meaning that if Yến and I cannot see each other again for a long time, before saying goodbye, I will say stay safe. Đó. Khi mà chúng ta nói tạm biệt với nhau, kiểu như là trong một thời gian dài chúng ta sẽ không gặp nhau nữa, thì có một số người ta sẽ nói cái câu stay safe này mang nghĩa là gì? Đồ Yến biết. Sống an toàn. Sống an toàn. Rồi cái đấy là mình đang dịch nghĩa đen quá. Bây giờ thử tưởng tượng coi là bây giờ mà mình chuẩn bị tạm biệt nhau, cô chuẩn bị lên xe ra về thì có một cái lời tạm biệt nào đó mà liên quan đến sức khỏe không nhỉ? Có một lời tạm biệt nào liên quan đến sức khỏe không? Không. Có chứ, là nhớ giữ sức khỏe nhé, được chưa? Nhớ giữ sức khỏe, được chưa? Right, maybe Yes. you don't use it nowadays, but I remember when we lived when we were visiting our relatives in Saigon, in Ho Chi Minh City, right? Because we live quite far away from each other. So after we say goodbye to each other, my dad usually say, please stay safe, nhớ giữ sức khỏe. Đó. Okay, next.
Okay. Take part in, quite easy, right? Take part in, very easy. How about next one? Exchange. Can you say that word? Exchange. Okay, there's an X right here. So we need to hear the sound. Exchange. Exchange. Good job, that's good. Exchange. Rồi exchange có nghĩa là gì nhỉ Yến nhỉ? Trao đổi. Trao đổi, that's right. So you give something to somebody and at the same time receive the same type of thing from them. Rồi, cái này exchange này là trao đổi cùng loại nha Yến nha. Trao đổi cùng loại, còn cái trao đổi khác loại thì nó khác nữa. Right. Okay, so you already know about should and ought to, right? You already know about should and ought to. After should and ought to, you use an infinitive verb, tức là mình sẽ sử dụng một cái động từ nguyên mẫu không chia. Vậy thì should và ought to đang được dùng trong trường hợp như thế nào nhỉ Yến nhỉ? When do we use should and ought to? Should, sử dụng khi khuyên ai đó. Đưa ra lời khuyên đúng không? Mà cái cụm mà đưa ra lời khuyên tiếng Anh là gì nhỉ Yến nhỉ? Đưa ra lời khuyên. Give advice. Give advice. That's right. We use should and ought to give advice. Can you say that in English? We use should and ought to give advice. That's right. To give advice. Okay. See, we use should and ought to give advice, right? Should or ought to basically mean the same, right? And if you add not and make it shouldn't, right? It becomes a negative, like telling you not to do something. Đó. Nếu như mà mình thêm not đằng sau should thì sẽ thành shouldn't, nghĩa là khuyên mình đừng nên làm gì đó, được chưa? Và ought to nó không có cái dạng rút gọn của nó ở dạng phủ định, cho nên làm phải ghi đầy đủ ra ought not to, được chưa? Yes. Rồi, ok, thank you. Rồi, với dạng câu hỏi liên quan đến should thì mình còn có những cái dạng câu hỏi đặc biệt hơn, đó là should I, là hỏi xem là bản thân có nên làm gì không. Rồi, do you think I should? Đó, hỏi người khác, hỏi ý kiến người khác xem là tôi có nên làm cái này không. Right, should I send you a thank you letter? Or do you think I ought to visit London? Right, this is easy, huh? Yes. Okay. Right, because we're studying something very easy, so let's finish them quickly as possible. Right, number one, use the verb in the brackets to finish the sentence. You ought to find out about his hobbies. Okay, you ought to find out about his hobbies. Good job. Hobbies has S. Good. Number two. I think you should send him an email. Okay, good. Remember the word should. Should here đang được bắt đầu bằng SH. Và trong tiếng Anh có một cái quy luật, đó là nếu như mà từ nào đang có cái âm cái chữ SH trong đó này thì mình sẽ phải phát âm cái âm sờ cong. Should. Đó. Should. That's right. I think you should send. Thấy chưa? Cái âm should, cái chữ should cô sẽ phát âm hơi chu mọ lên một chút xíu, và send thì cô đưa cái miệng về cái khuôn miệng bình thường. I think you should send. Đó, thử xem được không Yến? I think you should send. Đúng rồi, chính xác đó. Right, practice pronunciation that makes you more confident in your speaking test. Is that okay? Yes. Okay. Number three. This is a question. I think should we take some food from home with me? Should we take some food from home with me? If there's me right here, the subject cannot be we, đúng không? Nếu như có me ở đây thì chủ ngữ không thể nào là we được. Right. They. Should I chứ? Should I take some food home with me? Được chưa? Nào, hoặc là mình có thể nói như vậy. Do you think I should take some food from home with me? Bạn có nghĩ rằng tôi nên mang những cái thức ăn ở nhà đi theo không? Được chưa? Rồi, Yes. nhớ là trong dạng câu hỏi mà should ấy, dạng cái câu hỏi đặc biệt là kiểu thay vì nói là should she, should he hay should they, thì mình bây giờ còn có thêm cái dạng đó là do you think I should? Hỏi xin ý kiến của người khác về một cái hành động mình sắp làm. Được chưa? Right. Okay, no.
No. I think you should do that. No, no ở đây là đang bắt đầu vào một cái câu hỏi mà đúng không? No đang bắt đầu một cái câu phủ định mà cái là vế đằng sau của mình là khẳng định thì sai rồi. I think you shouldn't do that. Do that. I think you shouldn't do that or I don't think you should do that. Được chưa? Rồi. Yes. Ok, vậy để mình nên sửa như vậy nên mình nên đưa vào cái don't think sẽ hay hơn là no, I don't think you shouldn't do that. Được chưa? Rồi. I don't think you should do that. Sorry, no, I don't think you should do that. 4. You ought to take a parent for present for the parents. Okay, good job, but one more time with more confidence. Read it smoothly. You ought to take a present for the parents. Okay, present for the parents. Presents for the parents. Good job. Okay, number 5. What should I buy for them? That's right. What should I buy for them? Good, good. Okay, right. So you just listen right here. There's nothing more you can do. This is quite easy. Right. Okay, right. So in this lesson, we mostly study about the idea that you live with another family when you study abroad. Okay, the main idea of this lesson is that we should talk about study abroad, like living in like living with another family when you're studying abroad, right? Especially when you join exchange programs. Have you ever heard of exchange programs, Ian? Yes. Right. My university also had this. Okay, your university also have exchange programs, huh? Right. Yes. So your university send one student from your university to which country? Italy. I think I know that. I only know because my teacher told my class about that. Your teacher told your class about that. Good job. Right. So the country is Italy, not Italia. Italy. Italy. Okay. So your school send one student to Italy, and then get one student from Italy to come over to the university. Is that right? Yes. Okay. So have you met the exchange students? No, I still haven't go to when. Yeah, I forgot. You still haven't gone to the university yet. Okay, I see. Right. So can you imagine what an exchange program is going to be like? Can you imagine what an exchange program going to be like? Can you repeat the question? Okay, I will repeat the question. Okay, can you imagine? Imagine what it is like. Okay, can you imagine what it is like to take part in an exchange program? Rồi, mà Yến có thể tưởng tượng được xem rằng cái cuộc sống của mình như thế nào khi mà mình sẽ tham gia vào cái chương trình trao đổi này không? Rồi, Yến có thể tưởng tượng về cái việc mình sẽ tham gia vào cái chương trình trao đổi nó như thế nào không? Yes, it will change a lot in our life. It will change our life a lot, chứ không có thay đổi in our life, được chưa? It will change our life a lot, right? So when you become an exchange student, you will go to another country, right? You will go to another country. You will meet new people. You will stay in a foreign family house. Is that right? Right. Yes. You will stay in the house of a foreign family. You would get to eat different food, gain confidence, something like that, right? So can you talk about some of these ideas down here for me about exchange program?
Tell me what are the good things about exchange programs? What are the bad things about exchange programs? The good thing is gaining confidence, making new foreign friends. Making new foreign friends. Can speak a foreign language. Get a new learning educational program. Get a new educational program. That is good thinking. Okay, right. Okay, that's you just list out some of the good things, but I would prefer if you can talk more detail, like talk about those things in more detail. Cô rất là vui nếu như mà Yến có thể nói thêm một chút xíu về những cái đó, tức là mình giải thích thêm, đúng không? Đó. Ví dụ như mình nói là những cái điểm tốt khi mà mình tham gia vào chương trình trao đổi, đó là có thêm sự tự tin nè, rồi có thêm nhiều bạn mới nè, đúng không? Nói một ngôn ngữ khác và kiểu như là được học một cái chương trình giáo dục mới, thì mình hãy mô tả thêm cụ thể coi những cái điểm đó nó tốt như thế nào. Đó. Ví dụ như gaining confidence, làm sao mình có thể tại sao gaining confidence lại là một cái điểm tốt khi tham gia vào chương trình trao đổi? Why is gaining confidence a good thing when joining in a exchange program? Because when you go to the foreign country, we have to meet many people and make new friends. So the confidence is very important. That's right, đúng chưa? Khi mà mình nói về cái confidence như vậy thì nó mới đủ ý. Nó sẽ khiến cho Yến có nhiều điểm hơn là việc Yến chỉ liệt kê ra thôi để trả đủ câu hỏi, trả đủ cái nội dung câu hỏi thôi. Tức là cái nội dung câu hỏi của cô ấy đang bảo là điểm tốt khi mà tham gia chương trình trao đổi là gì? Yến đã liệt kê được rất là đúng rồi. Thì đó là cái phần mà Yến trả lời trọng tâm thôi. Còn cái phần mà trả lời giải thích thêm ấy, đó là cái phần điểm cộng cho Yến. Đúng không? Tức là mỗi cái câu hỏi nó sẽ đều có một cái giá trị điểm gốc, nếu như mà mình trả lời đúng trọng tâm thì mình sẽ được toàn bộ cái giá trị điểm gốc đó. Nhưng để có thêm điểm cộng thì tức là để điểm mình cao hơn đấy là phải trả lời thêm. Thì cái việc mà cô đang bắt Yến phải giải thích coi là tại sao gaining confidence lại là một cái điều tốt khi tham gia chương trình trao đổi, đó chính là cái cách để Yến lấy thêm điểm cộng. Được chưa? Yes. Ok, đó cũng là cái chìa khóa để mình làm tốt cái bài thi nói trong IELTS. Cứ trả lời trọng tâm, sau đó là giải thích thêm là được. Không có phải đợi cái giáo viên không có phải theo cái kiểu mà giáo viên hỏi sau đó là mình trả lời. Có một cái phần đấy mà mình sẽ phải tự trả lời và mình kiểu như là tự suy nghĩ, mình tự học thêm vào luôn, không có sự tác động của giáo viên. Như vậy thì người ta mới thấy được là mình đang năng động, mình chủ động suy nghĩ chứ không có bị bắt ép suy nghĩ. Rồi, đó là cái mẹo và cái chìa khóa. Okay, so why is speaking a foreign language a good thing in an exchange program? We have to learn a foreign language to communicate with the country, the people in the country, in that country, and so knowing more language is beneficial for us a lot. Okay, good. Right, so knowing more languages. Remember, if you use more, the noun after the word more should be in plural form. So knowing more languages should be beneficial for us, right? Yes. Okay, good job. Knowing more languages should be beneficial for us. And you can say that, right? Mình có thể nói là understanding a lot, like knowing how to speak a lot of different foreign languages can be good for our future career, đúng không? Can be good for our future career. Đó, mình có thể thấy được rằng là ở môi trường làm việc hiện tại thì tiếng Anh là cái yêu cầu cơ bản của mọi ngành nghề, đúng không? Right? You can say that English is now the compulsory language for each job, right? English is a must-have language for each job right now. And if we know more than one different language, right, it will be good, it will be beneficial for our future career. That is the thing. Yes. Okay, so Ian, can you tell me,
What are the bad things about joining an exchange programs? Homesickness. Oh, homesickness. Because we live far away from our family. Okay. The second thing is cultural barrier. A cultural barrier. Good job. Next. That's all. That's all. I think. No. I was hoping to listen to explain the cultural barrier, because that is a very good point, a very strong point. Because homesickness is very common. Every student will talk about homesickness, right? And if you talk about cultural barrier, it can be something that stand out from the other students. Nếu như mà mình sử dụng cái cultural barrier ấy, thì mình đang cho thấy là mình có một cái điểm gọi như là khác biệt so với những học sinh còn lại. Bởi vì khi mà làm cái bài chấm, khi mà làm chấm bài nói ấy, thì giáo viên cũng đã được đưa một cái sườn sẵn về cái nội dung này rồi. Đó, đưa một cái sườn sẵn về cái nội dung này rồi. Và người ta cũng đã biết trước được rằng một số cái câu trả lời có thể gặp. Và cái câu trả lời mà homesickness, nhớ nhà, là cái câu trả lời thường xuyên gặp nhất. Nhưng Yến có nói ra được một cái câu khá là hay, đó là cultural barrier, rào cản văn hóa, đúng không? Đó là một cái điểm đặc biệt khiến cho Yến khác biệt so với những bạn học sinh còn lại. Vậy thì cố gắng khai thác cái điểm mạnh đấy, cho thấy mình đặc biệt một chút. Chứ nếu mình chơi an toàn quá thì điểm của mình cũng sẽ như bao bạn khác thôi. Yes. Right. So when we talk about cultural barrier, we talk about culture shock, đúng không? Sốc văn hóa, culture shock, right? So for example, we Asian people eat rice most of the time, right? Eat rice most of the time. And like other countries, some countries don't eat rice very much. So if we go to those countries, we will have to face the fact that we don't have rice to eat, and we have to eat their food. And sometimes it can be bad for our digestive system. Có thể không tốt cho hệ tiêu hóa của mình bởi vì mình không quen. Right? Yeah. Right. Other things like going outside, what to wear, and what to say, how to act in front of people. Those are cultural barriers, especially the way you act in front of the people. Right? So for Asian people, we don't usually keep eye contact. We don't usually look at the other person's eyes. Right? But in some countries, eye contact is a must if you want to communicate with someone. We don't look at someone's eyes and they will think that, oh my God, you're disrespecting me. That is not good. Okay, those are cultural barriers. Yes. Right. So talk about cultural barrier. You have to be able to explain the difference between two cultures and how it affects the communication between two people from two different cultures. Yes. Okay, good job. Right. Okay, you did better than I thought. Don't worry. Just remember my advice that whenever you want to talk about something, you list your answer out. But if you stop there, you will not get higher score. If you talk about what you just list, you will get a bonus score. Okay? Yes. Thank you. Okay, this is not important. Okay, so move on to this one. Okay, so imagine that you're going to join in an exchange program, meaning that you're going to study in another country, living in another family's home in that country, right? Okay, so how will you like deal with each situation like this? Match the black word with the blue word. Match the black phrases with the blue phrases. Sorry. Getting to know your exchange student, làm quen với sinh viên trao đổi của mình, thì mình sẽ có những cái hành động ví dụ cụ thể như thế nào nhỉ? Match the black phrases with the blue sentences. Eating in the canteen. Okay, eating in the canteen. Okay, what else? Doing hobbies together. Doing hobbies together. Anything else? There's one more. There's actually one more. Helping with the housework. That's right, helping with housework. Okay, thank you.
Right, so let's see if it's correct. Doing hobbies together. Okay, so it actually said only one, there's only one sentence here that's correct, and it's doing hobbies together. Right, so if you want to know your exchange students well, you have to talk to them, right? You have to get them to do the hobbies together in order to be friends with them, right? Yes. Okay, so imagine you're going to study abroad, you're going to exchange, you're going to join in an exchange program, you're staying in like a foreign family's house, and what useful things should you take with you? What useful things should you bring with you to the country? Carrying a dictionary. Okay, carrying a dictionary, that is a must, right? That is a must. But for some students, if they are good enough, they don't need a dictionary anymore, right? But if you're still not confident about your English, you should take one. Yeah. Right. Okay, anything else? Going to school in England. Going to school in England. Wearing a uniform. Wearing a uniform or eating in the canteen. Okay, eating in the canteen. So many schools in the Western country, they study from 8 a.m. until 3 in the afternoon, right? They study from 8 a.m. until 3 p.m. So they have lunch break. Most of them will go to the canteen or the cafeteria to eat lunch, right? So that is their culture. Right. So in Vietnam, we don't do that. We only study in the morning or in the afternoon only. So we don't have lunch break, right? No, my university start at 12, 20 p.m. or 12:20 p.m. Really? Yes. Oh, okay. Who studied at that time? Yeah, that's very crazy. Who studies at that time? What? Lunch, so we don't have a break. Oh, okay, I understand that. So like nobody should start school at that time, right? 12:20 p.m. should be the time for you to have lunch and take a break before you start your afternoon classes. My university do that. Oh, your university do that. Okay, so I hope that whenever you go to your university offline, the schedule will change a bit, because that schedule is horrible. It's terrifying. I will never. That's the schedule. Oh, that's the real schedule. Okay, that's the real schedule. Okay. Yeah. Right. Why do they think 12:20 is a good time to start studying? Wow. Right. But we have only 30 minutes to eat lunch. Okay, that is compared to study. Okay, that is not good for your health, really. That's not good for your health. Like, yeah, I used to study at a school called Nguyen Khuyến Prison. I told you about that story already, right? I told you about the story of Nguyen Khuyến Prison. Yeah, no, that's not my university. Yeah, I know that, but I'm trying to mention my old high school called Nguyen Khuyến Prison, right? Many people know about Nguyen Khuyến Prison for the strict schedule and timetable. So like even if we have very strict schedule, we still have time to eat lunch and take a quick nap before going to school, before going to the afternoon classes. We have lunch at 11:30, and then we have 1 hour to sleep until we start afternoon classes at 1:30. See, like we are very strict school, but we still have time to have lunch and take a nap. Nobody study at 12:30. How about your university? No, we don't do that too. Like our afternoon classes start at 1:30, or some classes start at 1. We don't usually start at 12. Because our teachers also had to eat lunch and travel from different university. So our teachers are not originally from our university. Right? They are teachers from all the other university. They just
sign the contract and they keep running back and forth, back and forth. This university, that university, and our university is just one of their workplaces. Yes. Right. So they need time to travel from this to that. So from here to there. So that's why they need time for break too. Yes. Okay. So what do you want to say? I hate my school schedule very much. Okay, you hate your school for that, right? You hate your school for that. At the beginning, I am not get used to làm quen với nó. Còn này là I am not used to, đúng không? Yeah. I'm not used to what? I'm not used to it, đúng không? I'm not used to it. Yes. Okay, so at the beginning you're not used to it, but how about now? Are you used to it yet? Yeah, I a lot. Okay, you accept your fate. Chấp nhận số phận đúng không? You accept the fate. Yeah. Right. But maybe hopefully that in your first year you won't have like classes in both morning and afternoon, because it's going to be very difficult for you to keep up with schedule like that. Yes. Okay, I remember in my first year of university, I only had classes in the morning or either in the afternoon. Tức là hoặc buổi sáng hoặc buổi chiều, và rất ít khi có ngày nào mà từ sáng đến chiều cả. Right, because students live very far from the university, so they need time to travel, right? My university had kiểu một lịch học dày đặc ấy. Had a tight schedule. Tight là chặt, giống như trong chữ chặt quần áo á. Này, tight schedule. Okay, let's have it. We had to study all day from Monday to Friday. To Friday. From Monday to Friday. Really, you have to study every day, like from 7 p.m. to 11 p.m. From 7 a.m. to 11 a.m. No, from 7 a.m. to 5 p.m. Oh my God, every day like that? Yes. What is that? It's not different from a high school at all. What? Yes. Oh my God, that is not university at all. That does not sound like a university to me. Okay. Hanu is has a gọi là học dày đặc ấy. Tight schedule. Học sinh nghỉ học rất nhiều, bỏ học. Oh my God, like they drop out from school a lot, right? Right. Yeah. Drop out of school, tức là bỏ học. Drop tức là rơi xuống, mà rơi ra ngoài đó, kiểu như là rơi là bỏ học. They drop out of school. Ooh, yes. There are many students who drop out of school. Okay. Interesting. That reminds me of a university in the south, Đại học Bách Khoa. I think Hà also has a Bách Khoa, right? Hà also has Bách Khoa, right? Like Bách Khoa University in the south is famous for a tight schedule and a very difficult educational system. So many students drop out only at the beginning of the year, right? It's normal. Yeah. Oh my God. Right. Now I understand. Okay, thank you. Okay. Right, what time is it? Okay, we still have 5 minutes left. Right. Okay, so now we're going to do a role play. Chúng ta sẽ đóng vai một chút xíu ha. We're going to do a role play. So whenever we do role play, you have to think of the conversation yourself. Mình sẽ phải tự nghĩ ra những cái câu hội thoại bằng chính sức của bản thân mình ha. Rồi tự nghĩ ra những cái câu hội thoại để nối tiếp với câu hội thoại của cô để tạo thành một cái bài hội thoại có nghĩa. Right? Vậy thì ở đây chúng ta sẽ đóng vai gì đây? Student is an English student who is going to stay with the teacher families next month. Okay, meaning that you are going to live with my family next month. Just imagine you're going to move from the south, move from the north to the south to study, right?
Okay, and you know me, so you're going to ask me these questions. You're going to ask me these questions. Okay. Try to make it sound like a natural conversation. Hãy cố gắng làm sao để cho cái cuộc hội thoại của mình nghe nó tự nhiên nhất có thể. Okay. Right. So for now, I will give you 1 minute to read the situation here. Read the topics right here. Try to come up with questions. Rồi cô sẽ là người mở đầu để kiểu như là giúp Yến có một cái ý tưởng nào đó để nói chuyện ha. Ok. Mình cứ dành thời gian mình đọc hết cái topic ở đó trước đi đã. Right, did you have any question about the 5 topics? No. Rồi, ok. Rồi nhớ là mình sẽ phải ask and give advice, nên mình sẽ phải hỏi xin lời khuyên về những cái topic sau đây nha. Bởi vì mình đang là từ miền Bắc vô miền Nam sinh sống, đúng không? Miền Bắc vô miền Nam sinh sống để đi học. Cho nên là mình sẽ cần biết một số thứ, cần biết và chuẩn bị một số thứ. Vậy đây sẽ là những cái chủ đề mà mình có hỏi xin lời khuyên được nè. Rồi cô bắt đầu ha. Okay, Ian, you are coming to my house next month, right? Yes, I moved to the south for studying. Okay, you're moving to the south for studying. Okay, so do you have any question that you need my help? Could you suggest some suitable parents for the family I will stay with? Rồi, for the family I'm staying with là gia đình của cô rồi, cho nên là Yến hãy cố gắng sửa lại cái câu cho nghe nó tự nhiên hơn, đúng không? Mình có thể nói là can you suggest some suitable present for your family? Đó. Yến hỏi lại đi. Could you suggest some suitable parents for the family? Well, my parents really love coffee, so if you have any good coffee, you can bring it to them, right? Yes. Okay. So, okay, cô sẽ tiếp tục nè. Right, Yến. Is it the first time you're staying in the South? Yes. I have never been to the South before. Okay, you have never been to the South before, right? So I need to tell you something, right? You need to be careful when you're out at night in the South, right? When you're out at night in the South, right? In the South, especially in Ho Chi Minh City, right? Many shops and many shops will open all night, right? So you can enjoy the nightlife in Ho Chi Minh City, but at night time there are a lot of bad people, so you should be careful when you're out. Don't go alone. Yes, thanks for your advice. Okay, continue. What else? Ở đâu Yến sẽ phải hỏi chứ, kiểu như là Yến hỏi một câu, sau đó là cô đưa ra lời khuyên một câu, sau đó là Yến tiếp tục hỏi. How about suitable clothing for the season in the South? Good question. The weather in the South is very different from the weather in the North. We only have 2 seasons, dry season and rainy season. So you don't need to bring a lot of warm clothes like sweater or coat or jacket. Just will bring like comfortable clothes. That is enough, right? That is enough, right? Which is the best deals for calling and texting? Right. For calling and texting, you should use online calling and texting apps like Messenger or Zalo to save money, right? Like everyone does that, so you should use that too. Yes. Cái câu số 5 mình khỏi hỏi đi, tại vì cái này nó đâu có liên quan đến ngôn ngữ đâu. We speak the same language, right? We speak the same language. Okay, so number 1, 2, 3 and 4 is the one you should ask. Rồi cái bài vừa rồi thì cô nhận xét là nó chưa có được tự nhiên lắm, tại vì kiểu như mình cứ bị khớp với nhau thế nào ấy, đúng không? Tức là kiểu như để tạo thành một cái cuộc hội thoại mà nó nghe nó tự nhiên thì một người nói thì người kia cũng phải được nói, chứ không phải là người này nói xong người kia cứ im lặng
hoặc là một người hỏi xong rồi một người cứ nói liên tục như vậy. Tức là Yến hỏi, cô nói, sau đó cô hỏi ngược lại Yến thì nó sẽ ok hơn. Được chưa? Và kiểu như cứ phải đá qua đá lại như vậy thì mới tạo thành một cái cuộc hội thoại nó mượt được. Ví dụ như Yến hỏi cô là mua quà gì để tặng cho bố mẹ bây giờ. Bố mẹ cô bây giờ thì cô đã nói là my parents really love coffee, so if you have any good brand of coffee, just bring it to them. Đó. Rồi sau đó cô sẽ tự nhiên cô nhắc đến cái việc mà cô đưa ra lời khuyên cho Yến về cái việc mà đi ra ngoài vào ban đêm. Đó. Rồi sau đó Yến sẽ lại thoải mái, Yến gọi hỏi thêm là cái quần áo mặc vào từng mùa thì như thế nào, là khúc này mình đang đi đúng rồi nè. Xong tự dưng đáng lẽ cái chỗ này thì cô sẽ phải nói cho Yến biết cái lời khuyên chứ không được để Yến hỏi, như vậy nó sẽ tốt hơn đúng không? Yes. Đó, ok, đó là cái cách mình làm một cái bài nói hai người ha. When I was in the university, my English speaking tests are always two students at the same time. We're always two students at the same time, meaning that one teacher, one examiner, two students. We have to imagine a conversation and make that conversation together. We need to control our language so that both of us can talk, right? Both of us have the chances to talk, and that will help us increase our point. Yes. Right. So that is the point of having a conversation. You help me, I help you to create a natural conversation. Right. Okay. Yes. Okay, that is good. Right. Okay, so we still have some lesson. We still have some part left to do before we end our lesson here. But it is time for us to say goodbye because we have already reached the time limit. So I'm going to see you again next Thursday, right? Next Thursday. I think no, I will tell you after. Oh, okay. You will tell me after. So on Thursday is the 24th of February. So if you have anything like urgent, you need to reschedule our class, just tell me like before the class. Okay, before the class, at least one day or like an hour before the class for me to reschedule everything. Is that okay? Yes. Okay, thank you. Right. I'll see you then. Bye-bye. Goodbye. Bye.